Xin chào tất cả các bạn từ Cộng hòa Trung Phi. Và cuộc phiêu lưu của mình ở đất nước này hôm nay lại bắt đầu. Thông tin du lịch về đất nước này hầu như là con số 0. Ở đây ngoài một số khu bảo tồn thiên nhiên, nơi mà có thể đến để xem động vật hoang dã, thì mình không có bất kỳ một thông tin nào về du lịch của đất nước này hết. Do vậy hôm nay mình quyết định là hôm nay mình sẽ ra phố tìm một người lái taxi có vẻ tin tưởng để hỏi, và mình tìm được một anh bạn này. Sau khi nói chuyện với người này thì mình bảo là hãy đưa mình đến bất kỳ một chỗ nào mà có thể là thú vị với khách du lịch. Thì anh ta đã quyết định đưa đến một cái nơi mà mình sẽ đi mất khoảng 100 cây số từ thủ đô Bangui. Thực ra mình không biết điều gì đang đợi chờ mình ở đó, tại vì là không có bất kỳ thông tin du lịch nào về cái nơi đó cả. Mình chỉ nghe lời anh này tả qua rồi tin rồi lên đường đi thôi. Đây là một chuyến đi khá mạo hiểm, tại vì không chỉ những cơ quan an ninh nước ngoài họ khuyến cáo là khi đến Cộng hòa Trung Phi thì không nên rời khỏi thủ đô Bangui. Thủ đô Bangui cũng khá nguy hiểm rồi và không được rời khỏi đây, những khu ở bên ngoài còn rất là nguy hiểm. Và cả cơ quan chức năng của Cộng hòa Trung Phi cũng khuyến cáo du khách là không được rời khỏi thủ đô Bangui. Thủ đô Bangui là cái giới hạn đấy, có thể là còn an toàn, nhưng nếu mà ra ngoài thì sẽ rất nguy hiểm. Tuy nhiên mình nổi cái trí tò mò là muốn biết là cuộc sống ở bên ngoài thủ đô Bangui nó diễn ra như thế nào, có gì đặc biệt, có gì thú vị không. Đây là một chuyến đi khá mạo hiểm vì như các bạn biết, toàn bộ lãnh thổ của Cộng hòa Trung Phi được coi là rất nguy hiểm. Tại vì ở đây nguy cơ xảy ra các cuộc xung đột giữa những nhóm nổi dậy và nguy cơ bị bắt cóc khá cao. Chỉ có thủ đô Bangui được coi là nơi vẫn còn khá an toàn với khách du lịch, nhờ sự hiện diện đông đảo của các lực lượng gìn giữ hòa bình của Liên Hợp Quốc. Sau khi thỏa thuận xong về giá cả và địa điểm đi, anh lái xe taxi đề nghị là sáng hôm sau phải khởi hành rất sớm để có thể quay về thủ đô Bangui trước khi mặt trời lặn. Vì trên đường đi có thể gặp những bất trắc, rủi ro, sự cố mà không thể lường trước được. Có thể nói đây là lần đầu tiên trong sự nghiệp phượt mình xuất phát đến một địa điểm mà hầu như không hề có chút thông tin nào về địa điểm đó, và cũng không hề biết điều gì đang chờ đợi mình trên đường đi. Việc đầu tiên là phải đổ xăng cho xe. Như các bạn thấy trong hình ảnh này thì khủng hoảng nhiên liệu cũng đã lan sang châu Phi từ lâu. Việc thiếu xăng dầu đã khiến những trạm xăng lúc nào cũng đông như thế này. Những người có nhu cầu mua xăng phải xếp hàng dài và chờ đến lượt mình. Lúc này mới chỉ hơn 6 giờ sáng một chút và hàng này cũng còn chưa đông lắm. Những lúc cao điểm, dòng người xếp hàng có thể kéo dài ra phố và gây tắc nghẽn giao thông. Theo lời khuyên của anh bạn lái taxi này thì mình khởi hành đến thành phố tên là Mpaiki. Đây là thành phố nằm ở phía tây nam của Cộng hòa Trung Phi, cách thủ đô Bangui hơn 100 cây số. Theo đánh giá của Google thì đi từ thủ đô Bangui đến thành phố này mất khoảng hơn 2 tiếng đồng hồ. Tuy nhiên do chất lượng đường xấu và trên đường có rất nhiều checkpoint, có nghĩa là trạm kiểm soát, thời gian đi có thể kéo dài gấp đôi, thậm chí gấp 3. Cũng theo mô tả của anh bạn lái taxi, xung quanh thành phố Mpaiki có những hồ nước đẹp, thiên nhiên hoang dã, và đặc biệt ở đây là quê hương của rất nhiều bộ lạc khác nhau, ví dụ như bộ lạc Pygmy, bộ lạc người lùn. Sau khi nghe lời kể của anh bạn lái taxi này thì mình rất háo hức được khám phá vùng đất này. Tuy nhiên sự háo hức này không kéo dài được lâu. Sau khi đổ xăng xong và trước khi tiếp tục hành trình, anh bạn tài xế lái taxi dừng lại đề nghị làm một việc. Có thể nói hành động này của anh bạn lái taxi khiến mình khá lo lắng và bất an trước chuyến đi, điều mà mình không hề có khi bước lên xe của anh chàng này vào sáng nay. Anh bạn lái xe taxi đã dừng lại để mua băng dính rồi che lại số điện thoại trên xe taxi của mình. Sau khi gặng hỏi thì anh bạn lái taxi này cũng tiết lộ lý do. Lý do thứ nhất là để tránh việc vơi tiền của các cảnh sát ở các trạm kiểm soát. Vì khi họ nhìn thấy số điện thoại trên xe taxi, họ sẽ biết được ngay rằng anh chàng này làm chủ sở hữu của một hãng xe taxi riêng. Lý do thứ hai là lý do quan trọng hơn và là lý do ảnh hưởng trực tiếp đến vấn đề an ninh. Việc che số điện thoại sẽ giảm được nguy cơ sẽ bị nhận biết là xe taxi. Vì nếu xe taxi đi giữa vùng quê hẻo lánh thì khả năng rất cao là khách hàng trong đó là một người nước ngoài. Vì người bản địa ở Cộng hòa Trung Phi không dùng xe taxi để di chuyển từ thành phố này sang thành phố khác. Bởi nếu các phần tử xấu phát hiện ra trong xe là một người nước ngoài thì khả năng bị tấn công và bắt cóc sẽ rất là cao. Các phần tử xấu, các phần tử khủng bố sống giữa dân chúng, vẻ bề ngoài của họ cũng như những người dân thường khác nên không thể nào phát hiện được ai là người xấu, ai là người tốt. Thật lòng mà nói, lời thú nhận của anh lái taxi khiến mình giật mình và khá lo lắng và run. Bởi nếu không may gặp phần tử xấu thì cái biện pháp phòng tránh rất là sơ sài này không thể nào cản trở nổi hành động xấu xa của những người đó. Tuy nhiên xe đã khởi hành, không có đường quay lại. Do vậy mình quyết định tiếp tục cuộc hành trình. Cái xe taxi này có cờ của Cộng hòa Trung Phi, của cờ của Israel. Mình không biết là cái nguyên do vì sao mà anh bạn này anh lại có cái cờ Israel ở đây. Bây giờ sẽ hỏi xem. Pourquoi tu as le drapeau d'Israël ici sur ta voiture?
giản, lý do rất đơn giản là anh là người theo đạo Công giáo. Israel là nơi sinh ra của Chúa, do vậy mà anh hâm mộ đất nước Israel và như vậy và đẻ cờ Israel ở đây. Chất lượng đường ở đây so với tiêu chuẩn châu Phi thì là khá chấp nhận được. Mặc dù có thỉnh thoảng có ổ gà, ổ voi, ổ chuột nhưng mà vẫn có thể đi qua được chứ không phải là đi chậm quá. Tuy nhiên có một điều mình thấy nhận ở đây là phong cảnh ở đây rất nhiều rừng rú, rậm rạp, có vẻ vẫn rất là hoang sơ. Không có nhà dân, không có người cư trú ở đây mấy, thỉnh thoảng có một vài người. Và trong những cánh rừng này thỉnh thoảng có những người đi, người ta phá nương, phá rẫy, phá bờ bụi để có vẻ như là để lấy đất trồng trọt. Thỉnh thoảng mới loáng thoáng một vài căn hộ như này, còn lại là toàn rừng rậm, lau sậy như này. Bọn mình vừa dừng lại ở một cái làng bên đường đi để thăm thú nơi này một chút. Bây giờ mời các bạn đi cùng. Làng bản ở đây rất là châu Phi, đặc trưng của châu Phi luôn. Có những cây cổ thụ, ví dụ đây là cây xoài, ở đây có rất nhiều xoài. Nhà cửa thì rất là đành toàng, rất là giản dị như này thôi. Nhà này còn có nguy cơ bị đổ nữa, tại vì ở đây họ phải chống vào những cái cây như thế này, rất là khổ. Còn đây là sắn khô, nấm. Nhà rất là nghèo. Bonjour. Bonjour. Anh này đang xây nhà bên trong, cho nhà thêm kiên cố, thay thêm một cái gian nữa. Đây là phong cảnh bên ngoài. Đây có một cây quả này là quả mãng cầu, cây mãng cầu. Các bạn có biết mình phát hiện ra cái gì không? Đây là một lá cờ Nga. Ở đây họ có vẻ như là rất tôn sùng nước Nga. La Russie est là pour la sécurité de la Centrafrique. C'est pour cela eux ils mis les drapeaux ici comme ça. Ah, ok. Pour la sécurité. La sécurité de la RCA. De la RCA. Họ giải thích là tại vì là ở đây quân đội Nga rất là nhiều. Quân đội Nga rất là nhiều, họ làm nhiệm vụ bảo vệ an ninh ở đây, trật tự ở đây, do vậy mà họ vinh danh nước Nga hoặc tôn trọng nước Nga bằng cách treo cờ ở đây. Bonjour. Cảnh người dân, công việc thường ngày của người dân. Đây là một cái loại rau đắng mà là thức ăn rất thông dụng ở mấy nước Trung Phi này. Bột sắn. Gia đình có vẻ như đang chuẩn bị bữa ăn trưa. Il est ton frère? Oui, mon frère. Je suis ta sœur. Et il travaille pour les Russes? Pour les Russes, oui. Pour les Russes. Pour les Russes. C'est ça, il met le drapeau ici. Donc quand tu travailles avec eux, c'est pour faire les drapeaux ici. Qu'est-ce qu'il fait dans notre vie? Il fait quoi dans la vie? Il fait comme quoi? Lui... Étudiant ou... Non, c'est pas étudiant. Lui, après, il est maçon. Il construit la maison. Un ingénieur.
ingénieur. Oui, ingénieur. Oui, oui. Que toi, c'est moi, À Bangui, oui. Le ça quoi, le ça. Ah, tu vas français. Elle travaille à Bangui ou ici? Oui, à Bangui. Il À travaille. Bangui, elle travaille. À Berengo, na Russie, il travaille na base Russie. À Bangui, travaille maison. Bangui là-bas, il arrange les maisons, il fait construire les maisons. Quand il n'y a pas le travail là-bas, maintenant c'est pour les revenir ici. Ah, je sais. Et là, ce sont des Russes qui ont pu repasser avec l'hélico. Les Russes. Là-bas. Là-bas. Ouais. Le Russie. Các bạn có thể nghe tiếng trực thăng vừa bay qua, đấy là trực thăng của Nga. Ça va. Ah, ça va. No. Ah, ok. Ça va, les Russes. Problème non. Là, tu as la caméra, tu as tout là, c'est ça. Après, tu as la face pour ça, t'as problème. Ah, ok. Quand ils voient ce que tu es en train de filmer, ça devient problème. Mais donc, c'est tout simplement, ok? Quand les Russes voient ce que tu fais, c'est un problème. Ah, ok. Les Russes voient. Je sais. Nghĩa là anh trai thì làm việc cho một căn cứ quân sự của người Nga, còn ở Bangui thì làm kỹ sư xây dựng. Còn nếu mà người Nga mà người ta nhìn thấy là làm gì quay phim chụp ảnh là có vấn đề lớn. Mình vừa đi qua một cái làng và đây là các bạn vừa xem cuộc diễu hành của những người làm cho nhà thờ Công giáo. Bây giờ họ đang trên đường đến nhà thờ để tổ chức cái lễ trong nhà thờ. Ở làng này họ bán cái chổi này. Chổi này giống y chổi của Việt Nam ngày xưa. Không biết Việt Nam giờ còn cái chổi này không? Lác đác trên đường thỉnh thoảng có những ngôi làng chỉ gồm vài cái nhà ở đây. Các bạn có thể thấy ở bên kia là đường chính. Và hai bên đường là thỉnh thoảng mới có một ngôi làng như thế này. Có vài ngôi nhà. Bonjour. Bonjour. Comment ça va? Ça va bien. Bien. Très bien. Những người phụ nữ đây là rất là niềm nở hiếu khách. Mời chào. On est en train de manger, il faut nous filmer. Đây là ngôi nhà của họ. Xung quanh đương nhiên cũng là toàn đồi núi. Ở đây có một gì đó rất là hiểm trở, rất là hoang vu. Càng đi thì càng có cảm giác là hơi lạnh gáy một chút. Đây là cuộc sống của họ bên cạnh núi rừng. Douleur. Đây có vẻ như là một loại lá. Đây là một lá và một loại thân cây nào đó họ lấy từ rừng về, xong rồi họ làm thành thuốc chữa các loại bệnh đau đớn nọ kia. Như này. Đây là lá sắn. Bonjour. Moi là à la cité ấy mà le mouta mon vrai. Đối với một người đến từ nơi khác thì có thể rất khó tưởng tượng là người dân đấy có thể sống một cuộc sống ở cái nơi rất hẻo lánh, rất là bất ổn về an ninh như thế này. Có thể họ quen rồi chứ ở đây xung quanh ở đây đều là đồng không mông quạnh. Dân ở đây mặc dù sống rất thưa nhưng mà thỉnh thoảng có một cái trạm cảnh sát đi qua, họ sẽ bắt dừng lại và sẽ kiểm tra giấy tờ. Và đương nhiên họ sẽ phải hối lộ cho họ một chút, 2.000 thì họ sẽ cho qua một cách gọn nhẹ, không có trở ngại gì hết. Càng tiến sâu vào thành phố Baiki, phong cảnh không có gì thay đổi. Hai bên đường vẫn là rừng rậm, cây cối tùm và thỉnh thoảng lại hiện lên một ngôi làng nhỏ dọc đường. Trên đường đi đôi khi cũng có một vài bóng người thưa thớt qua lại. Về diện tích, Cộng hòa Trung Phi là một quốc gia không nhỏ. Tuy nhiên dân số ở đây rất là thưa thớt, chỉ khoảng tầm gần 5 triệu người.
Hiện nay mình đang ở gần một cái thị trấn tên là Baiki ở cái khu vực tên là Loibaya. Và cái khu vực này cách thủ đô Bangui khoảng 100 km. Ở đây như các bạn thấy chỉ có rừng, đồng không mông quạnh, rất là hoang vắng ở đây. Và rất vô tình khi ngồi trên xe thì mình đã Google một chút và đọc được một cái thông tin rất là thú vị có liên quan đến Việt Nam ở khu vực này. Đó là năm 1945, vua Duy Tân đã tử nạn ở khu vực này trong một cái tai nạn máy bay. Và đó chính là cái vùng lân cận ở khu gần đây. Vua Duy Tân sinh năm 1900 và mất năm 1945, là vị vua lên ngôi nhỏ tuổi nhất trong 13 vua của triều Nguyễn. Năm 1945, trong chuyến bay từ Paris về đảo Réunion, máy bay của ông đã gặp nạn và ông đã tử nạn tại thị trấn Mbaiki thuộc Cộng hòa Trung Phi. Sau đó, vua Duy Tân được an táng tại nghĩa trang Công giáo tại thành phố Mbaiki 42 năm sau, có nghĩa là vào năm 1987, hài cốt của ông đã được con cháu mang về Huế để an táng. Và nghe nói ở khu vực này quân đội Nga cũng có mặt ở đây rất là đông. Họ làm nhiệm vụ bảo vệ an ninh ở đây. Và điều đó cũng đồng nghĩa rằng là khu vực này khá là nguy hiểm. Bắt cóc, khủng bố xảy ra, xung đột xảy ra thường xuyên. Do vậy bọn mình cũng sẽ không ở đây lâu mà ở đây một chút, xong thăm thú một chút, sau đó thì sẽ về luôn. Và trong khu rừng rậm như này chỉ có lác đác vài gia đình của bộ lạc Pygmy, là bộ lạc của những người lùn sống trong này thôi. Họ xây dựng nhà ở trong những cái khu rừng rậm như thế này. Sống một cuộc sống rất là hoang sơ giữa rừng rậm. Có cái hay của nó đúng không ạ? Giữa thiên nhiên. Bonjour. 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 Comment ça va? Ça va bien. Bonjour. Đây là gánh củi của họ, họ đi lấy về để nấu nướng và quả cọ. Bonjour. Ở đây có một em cún nhưng trông rất là đáng thương, gầy guộc, chỉ còn da bọc xương thôi, đang nằm ngủ ở đây. Bộ lạc Pygmy, bộ lạc của những người lùn này mình cũng đã giới thiệu cho các bạn trong một video trước ở Cộng hòa Dân chủ Congo rồi. Và đây là cái bếp nấu của họ, họ luộc cái quả cọ này nên không biết là gì, chắc có thể để làm dầu, nấu nướng. Nhà cửa xây dựng rất tạm bợ như này và đằng sau thì đương nhiên chỉ có đồi núi rừng. Có một điều mình thấy rất là thú vị là trong một cái khu rừng rậm và những người sống ở rất xa thế giới văn minh như này nói với nhau bằng tiếng Pháp, một ngôn ngữ cũng khá là hiện đại, một thế giới hiện đại, có một gì đó rất là hay, rất là thú vị. Chung ở Trung Phi này không những là xa xôi, một nước xa xôi cách trở mà còn có một gì đó rất là hẻo lánh, rất là hoang sơ, rất là đáng sợ, có một gì đó rợn sợ tại vì là không hề có một thông tin gì. Tại vì khi bạn đến đây không hề có một thông tin gì cả, rất ít thông tin, tức là cứ đi và đi thôi, không biết là đường sẽ đưa đến đâu. Xung quanh đây toàn rừng rậm, chỉ có mình, người lái xe và ngôi làng của người lùn. Đây có con gì nó bay vào mắt, không có một cái gì hết, toàn cây cối rừng rậm. Đây là cây gì không biết, giống cây bàng. Đây lá rất giống cây bàng nhưng mà đây không phải cây bàng, không biết là cái cây gì. Nhìn động thấy rừng rậm thôi. Các bạn thấy thì toàn rừng rậm và rừng rậm. Và trước đây ở khu vực này có rất nhiều các cuộc xung đột xảy ra. Và những người dân ở đây họ kể rằng khi người Nga tới đây làm nhiệm vụ bảo vệ an ninh thì các cuộc xung đột có giảm. Tuy nhiên không có nghĩa rằng là nó chấm dứt hoàn toàn. Và do vậy phải hết sức cẩn thận. Chỉ dám đến những cái nơi mà có người ở, không quá hẻo lánh, không quá là đồng không mông quạnh. Ở đây gọi là ngôi làng nhưng mà thực ra đây chỉ có 1, 2, 3, 4 cái chòi, 4 cái nhà là bằng lá như này của bộ lạc người lùn. Không có nhiều.
Họ là những người nổi tiếng vì cuộc sống ẩn dật trong rừng như thế này. Bonjour. Bây giờ chúng ta sẽ vào trong nhà của họ để thăm một chút nhé. À, tại maison. Đây là nhà của họ. Đây có một cái giường trải ngay trên nền nhà. Đặt lên một cái giường nữa. Trong cuộc sống rất là đơn giản giữa rừng rậm. Bên trong này còn có một cái gian nữa, có một cái giường nữa. Nấu nướng thì có vẻ như họ ở bên ngoài chứ không phải ở đây. Đây chỉ có những cái đồ đạc linh tinh thôi. Đây chỉ có 4 gia đình thôi nhưng mà các bạn thấy là trẻ con này rất là đông, rất là nhiều. Rất là nhiều trẻ con. Chắc phải khoảng hơn chục đứa trẻ con, phải 20 đứa mất. Lúc này mới là gần 2 giờ chiều và bọn mình đã lên xe để quay trở lại thủ đô Bangui để có thể trở về đó trước lúc mặt trời lặn. Kết thúc một chuyến đi có thể là một chuyến đi to gan nhất từ trước đến giờ. Vậy là bọn mình vừa về đến thủ đô Bangui này và kết thúc chuyến đi có thể coi là cuộc phiêu lưu vượt ngoài vòng cấm. Chắc là trong số các bạn không có ai có ý định đến thăm Cộng hòa Trung Phi, nhưng mà nếu các bạn có lỡ chân đến đây chẳng hạn thì mình khuyên các bạn không được làm như mình. Kỳ Kim là thủ đô Bangui thôi, không được đi quá xa, không được ra khỏi thủ đô này, tại vì đất nước này vẫn còn tiềm ẩn rất nhiều hiểm nguy, rất nhiều nguy cơ khủng bố đánh nhau. Và như vậy là mình xin kết thúc video của mình về cuộc phiêu lưu ở Cộng hòa Trung Phi hiện tại đây. Cảm ơn sự theo dõi và ủng hộ của các bạn. Xin chào và hẹn gặp lại.